Hello, everyone, and welcome back to another session of Daddy, Son, and the Law, where we recap the topics that we've gone through previously and go a bit more in depth on individual terms throughout the video. Recently, we've shifted our focus from more civil areas, namely tort law like negligence or defamation, to criminal matters. Today, we won't be looking at a specific crime per se, or any elements or offenses of one, but rather something that is more common, something that applies to every crime, to every case, and that is a pre-trial procedure or various pre-trial procedures. Chào các em, cảm ơn các em đã quay lại với cả một video nữa của Daddy Son and the Law. Hôm nay như là Mít đã nói, hôm nay anh và Mít sẽ chia sẻ với các em một chút từ vựng liên quan đến một số cái thủ tục trước phiên xử trong tố tụng hình sự. Nó gọi là pre-trial procedures đấy. Mình sẽ nói, hôm nay mình nói về chủ đề luật hình sự, criminal law, nhưng mình không nói về những cái tội danh cụ thể, những cái offense cụ thể như trước Mít nói, như là murder hay là manslaughter hay là robbery hay là những cái tội danh hình sự như vậy, và những cái elements, những cái thành tố của nó. Hôm nay mình nói về thủ tục, tức là criminal procedures, hay là ở Việt Nam gọi là tố tụng hình sự. Và trong tố tụng hình sự thì nó có rất nhiều cái giai đoạn khác nhau, đúng không? Từ giai đoạn khởi tố, rồi đến đoạn chuyển sang hồ sơ, sang tòa án, viện kiểm sát vân vân. Thì hôm nay mình tập trung vào một cái bước trước cái phiên, có một cái phiên thì lại gọi hearing, là cái nơi mà phải xét xử, đúng không? Phiên xét xử, cái tòa một phiên xét xử để thẩm phán hay là bồi thẩm đoàn quyết định xem là cái bị cáo phạm tội hay không. Thì trước đó có một cái thủ tục gọi là pre-trial procedure, là một số những thủ tục trước đó. Thì hôm nay mình sẽ đi vào cái việc đó. Cảm ơn Mím. So today, one certain pre-trial procedure that I would like to focus on, or that we would like to focus on tonight, is that of committal proceedings. So one major problem that the court system has is the intense load of backlogs. There are a lot of cases waiting to go to court every year, and every year there are more new cases that are now waiting to be heard. Normally, you'll see cases in the present that are being heard with incidents from years prior. In 2023, in court, you might go in and see cases which occurred in maybe 2021 or so, or even earlier than that, which are only being heard now because of the extreme amount of backlogs. Something that has been implemented into the Victorian criminal justice system is that of committal proceedings. This has been implemented to help reduce the strain on the courts and to save time and money and to sort of just make things a bit easier for everyone. So to just briefly overview committal proceedings, this is where a criminal case is brought before a magistrate. So before any hearing at all, before it goes to its assigned court, whether that is going to be the magistrate's court or maybe it's going to be the county or Supreme Court. A magistrate will hear the prosecution's evidence and decide whether it is a prima facie case. I believe that's how you pronounce it, meaning that it is a case with evidence of sufficient weight. Now, this means that the magistrate could either say this case has enough evidence and allow it to proceed to trial, or the magistrate could say there is not enough evidence here and dismiss the case entirely. This means that for the higher courts, there's no case that is obviously not in need of a hearing, taking up unnecessary time, which ends up freeing up the courts a little more. Cảm ơn Mít. Hôm nay mình bàn về một cái chủ đề cụ thể, một cái bước tố tụng cụ thể gọi là committal proceedings. Mình có nói trong cái video, anh nhớ không nhầm thì là 25, 26 gì đó ở trong Tradition and the Law, nói về cái sơ qua về cái này rồi. Nay mình nói sâu thêm một chút, phân tích về mặt từ ngữ. Nếu bình thường mình chỉ nghe cái từ committal proceeding hay là committal hearing thì mình không biết nó nghĩa là gì cả.
Những đặt nó trong khung cảnh như Mip vừa nói, tức là trong cái khung cảnh là không phải vụ án hình sự nào cũng khởi tố xong rồi đưa ra tòa. Đúng không? Như vậy thì hệ quả như vậy tòa sẽ bị quá tải, đúng không? Overloaded, có rất nhiều cái công việc nó bị đình trệ, backlog. Và vì thế người ta phải nghĩ ra một cái thủ tục như một cái bộ lọc vậy, đúng không? Để lọc trước xem những vụ nào thực sự đáng thì mới đưa ra tòa, còn nếu không đáng thì gạt ngay từ đầu, gọi là committal proceeding. Và cái từ nó xuất phát từ cái từ commit, tức là tức là à, bởi vì cái người thẩm phán đầu tiên, magistrate, người ta sẽ xem cái vụ án đó, người ta xem cái bằng chứng mà bên công tố đưa ra để buộc tội bị cáo có đủ trọng lượng hay không, sufficient weight hay không như Mip nói. Và nếu nó có đủ trọng lượng thì người ta sẽ commit it to trial. Cái người thẩm phán đó sẽ commit the case to trial, tức là đưa vụ việc đó ra xét xử. Thì cái từ commit thường nó xuất phát từ cái nghĩa đó, tức là nôm na là gì, là một bước tố tụng được quyết định xem một vụ án có được đưa ra xét xử hay là không. Dịch nó hơi dài một chút nhưng mà cái nghĩa của cái committal proceeding nó là như vậy. Và đây là cái bước mà người thẩm phán sẽ quyết định xem là cái vụ việc đó có được commit to trial hay là không. So with committal proceedings, no, I've painted most of the picture now, but the prosecution and the accused will first, before they go to the committal proceeding, deliberate, not in the same way as a jury, but in the way that they will share their arguments and evidence with each other so that there's no element of surprise in the court. So you may have seen movie scenes where there's a sudden piece of evidence unknown to one party that is raised that wins the case at the last second. That is not allowed in real courtrooms. And that is because before it is taken to any court, it is best that two parties try to resolve the case out of court to help save everyone time and money. To reach an out of court settlement is certainly a bigger thing in civil law, but in criminal law, it can also be important simply because of how busy the courts are. Because of this, committal proceedings can help a lot, but also the processes before them, things like pleadings, the discovery of documents, etc., where the accused and the prosecution get to cross-examine each other's evidence. Mình đi về mặt thủ tục một chút để mình biết một số những cái từ ngữ. Đầu tiên là cái việc đầu tiên là khi mà có một cái vụ án nó xảy ra, khi một vụ án nó xảy ra thì bên cảnh sát người ta sẽ đến, người ta điều tra, đúng không? Và nếu thực sự có một cái tội danh hình sự đã xảy ra, giết người hay là robbery, cướp tài sản hay gì đó, thì người ta sẽ, bước đầu tiên là người ta sẽ khởi tố, người ta sẽ lay the charge, người ta charge một ai đó, khởi tố một ai đó một tội danh gì đó, người ta charge someone. Đến thì cái bước đầu tiên người ta phải lay a charge. Đó. Phải đưa ra phải khởi tố một cái vụ án. Bằng cách là người ta sẽ charge một cái người accused với một cái tội danh gì đó, với cái offense, với một cái crime gì đó. Nhưng cái việc mà cái người đó với cảnh sát người ta charge như vậy không có nghĩa là người ta đã mắc tội, đúng không? Mình trong vài video mình đã bàn về presumption of innocence, tức là bị suy đoán vô tội, tức là cho đến khi mà tòa buộc tội thì nó vẫn chỉ là một cái bước tố tụng thôi. Thế sau đó cái người đó mà bị charge rồi á, thì cảnh sát người ta điều tra và người ta tập trung chứng cứ và người ta đưa ra cho bên bên công tố, bên prosecution đó. DPP, Victoria hay là Việt Nam là viện kiểm sát. Viện kiểm sát người ta nghiên cứu hồ sơ và người ta sẽ quyết định, người ta mang vụ việc ra, người ta đi ra tòa, người ta sẽ prosecute, người ta sẽ mang người đó ra tòa để buộc tội người ta. Thế thì cái bước committal proceeding này thì bên bị cáo, bên accused, bên defense, bên bào chữa và bên prosecution và bên công tố sẽ được có một cái bước là trao đổi chứng cứ với nhau để người ta biết rằng là bên nào mạnh bên nào yếu, hai bên trao đổi thẳng thắn với nhau, chứng cứ của tôi thế này, chứng cứ của anh thế kia, để không có cái surprise cả, để khi sau đó ra trước tòa người ta sẽ quyết định xem là với
đặt cái đó là bàn cân thì cái cán cân nó như thế nào. Chứ đây là chưa xét xử đúng không, mình chỉ áng chừng, mình có thể nôm na thì áng chừng xem là cái độ nặng của cái chứng cứ của bên công tố đưa ra so với những cái phản bác của bên bên bị cáo như thế nào, để cái vị thẩm phán nó sẽ quyết định xem có nên commit the case to trial hay là không. Vì thế nó gọi là committal proceeding, committal hearing. Now, once at the actual committal proceeding, there are various steps to it, of course, with the final one being the committal hearing itself. At this stage, the magistrate can either dismiss a case or can allow it to commit to a trial. It's important to remember that when a magistrate dismisses a case, that person can be charged with that crime again. This is important because of double jeopardy. Double jeopardy is a term that states that the same person cannot be tried more than once for the same crime. However, the committal proceeding is not a trial. This is not going to court and deciding on the sentence, deciding on the guilt yet. This is simply a filter of sorts, a sieve that lets the stronger cases go through to the courts above. And if not, then it will get dismissed and it will be as if it sort of never happened. So the person was not tried because they did not go to trial. Therefore, you cannot commit double jeopardy in such cases. Cảm ơn Mip. Như vậy là khi khi mà các bên ra trình bày cái vụ việc của mình, chứng cứ của mình cho cái viện thẩm phán magistrate là cái tòa cấp thấp để người ta áng, người ta nghe xem là cái vụ việc đó có đủ nặng ký hay không để đi xử tiếp hay không, thì cái vị thẩm phán đó sẽ quyết định hoặc là dismiss the case mình nói, tức là tiếng Việt có thể mình dịch là đình chỉ vụ án, đúng không? Dismiss, chấm dứt, cái vụ đó không đáng, cái chứng cứ như vậy là không đáng để mang ra xử, lãng phí thời gian của mọi người. Nhưng mình nói đó là một cái filter, một cái sieve, một cái sàng, một cái filter, một cái bộ lọc để lọc những cái vụ án nó không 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 đáng đưa xét xử, dismiss the case. Hoặc là người ta commit to trial, đúng không? Nếu có đủ nặng ký rồi thì người ta commit to trial và sẽ đi ra những cái tòa có liên quan để xử. Những vụ việc nhỏ thì đưa ra tòa cấp thấp, những vụ việc nghiêm trọng hơn thì đưa ra tòa cấp cao, chẳng hạn như vậy. Thì người ta sẽ có hai cái kết quả có thể, một là dismiss the case, tức là đình chỉ vụ án, dừng mọi chuyện, dừng lại ở đó, và thứ hai là committed to trial, tức là đưa vụ án đó ra xét xử. The process of committal proceedings, however, has been disputed in its efficiency and in its quality. At some point, there was a VLRC, the Victorian Law Reform Commission, study about the committal proceedings and how it should perhaps be changed or abolished. This didn't bring any results that we have seen so far. However, it's important to consider that the prosecution does not need committal proceedings as much as perhaps some other pre-trial proceedings, such as pleadings or the discovery of documents where they exchange evidence with the accused. Many people see committal proceedings as perhaps a waste of time because it's clear that obviously the prosecution is only going to take a case to court if they have sufficient evidence, if they believe that they can charge someone with the crime, if they can convict an accused person with the crime beyond reasonable doubt, and only then will they try and take it to trial. So committal proceedings has seen some disapproval in the past. However, other pre-trial procedures that we will discuss in future sessions, such as plea negotiations and sentence indications, may be more effective. Cảm ơn Mip. Như vậy trong bài ngày hôm nay mình nhấn mạnh về một cái từ rất đặc trưng cho cái quá trình tố tụng hình sự tại Úc, đặc biệt là bang Victoria, đó là committal proceeding. Để nhắc lại một số những cái từ mình đã có nhắc đến trong ngày hôm nay, mình có nhắc đến đầu tiên là
người ta khởi tố một cái vụ án, người ta lay a charge, xong người ta điều tra, người ta làm investigation. Xong người ta có thể, bên prosecution người ta sẽ quyết định là người ta prosecute, người ta đưa vụ việc đó ra ra tòa, và người ta sẽ thu thập chứng cứ, evidence về cái tội danh đó. Và người ta chuẩn bị pleadings, tức là hồ sơ vụ án, người ta chuẩn bị pleadings, à, tài liệu rồi vân vân, và người ta đi qua một cái bước gọi là committal proceeding, tức là thủ tục tố tụng quyết định xem có đưa vụ việc đó ra tòa xét xử hay là không. Và tại cái committal hearing đó thì thẩm phán giải quyết vụ việc, người ta sẽ quyết định xem là hoặc là dismiss the case, tức là đình chỉ vụ án, bởi vì không có đủ sufficient evidence, không có đủ chứng cứ, đủ nặng ký, not sufficient weight như Miếp nói. Hoặc là người ta sẽ commit it to trial, người ta đưa vụ việc đó xét xử. Chẳng nếu với tội danh nghiêm trọng hoặc là indictable offense thì ra tòa county court hoặc là Supreme Court. Nhưng tội danh nhỏ hơn, misdemeanor, tội danh nhỏ hơn không nghiêm trọng thì sẽ ra những tòa cấp dưới, magistrate court chẳng hạn. Thì đấy là cái bản chất của một cái bước một cái bước tố tụng trước phiên xử, gọi là một cái pre-trial procedure, gọi là committal proceeding. Nhưng biết nói phần cuối, người thì nói rằng là nó có hiệu quả, nó làm bộ lọc, nó là một cái filter cũng tốt. Nhưng một số người nói rằng nó cũng chẳng có, bởi vì là bên công tố người ta phải tự quyết định xem là cái vụ việc người ta phải đủ nặng ký thì người ta mới đưa ra tòa, còn nếu không nặng ký thì người ta sẽ dừng ngay đó, đỡ mất thời gian của mọi người. Thì chắc là mình sẽ dừng cái bài ngày hôm nay ở đây nha. Với các bạn có câu hỏi gì không? Minh Châu có câu hỏi gì về cái cái bước committal proceeding như thế ngày hôm nay không? Nếu không thì mình sẽ dừng video này ở đây. Hôm nay cháu không có câu hỏi à? Ok, cảm ơn Minh Châu Dạ. rồi. Vậy mình dừng ở đây nhé. Cảm ơn Minh Châu, cảm ơn các bạn đã quan tâm tham gia, và hẹn các bạn ở trong những video sau nhé. Xin cảm ơn và chào tạm biệt. Thank you and bye bye. Đúng ạ. Em chào anh ạ.